Yo! Và xin chào các bạn đã đến với series 14 ngày cách ly của mình. Thì hôm nay là ngày mấy ta? Dạ ơi, hôm nay là ngày mấy em? Hôm nay là ngày 6. Hôm nay là ngày 6 tây tháng 8. Đây, 6 tây tháng 8, em lít vô đi. Hôm nay là ngày 6 tháng 8, thì tức là ngày cách ly thứ 11 của tụi mình. Thật ra thì mới có đêm hôm qua thì mình đăng cái video này nè, nhật ký 14 ngày cách ly phần 1. Và rất là nhiều bạn fan quan tâm về cái chủ đề này và đã comment đặt cho mình rất là nhiều câu hỏi. Thì ngày hôm nay mình sẽ trả lời tất cả những câu hỏi của các bạn nha. Đầu tiên đó chính là kết quả xét nghiệm. Thì như các bạn biết là ngày cách ly thứ 5 thì tụi mình có đi khám để lấy mẫu dịch mũi họng để nói chung là test nhanh Covid-19 á. Thì sau 5 ngày thì người ta sẽ báo cho mình kết quả. Và lúc đó khi mà mình đi khám thì mình có hỏi những anh chị y bác sĩ ở nơi khám, thì anh chị nói á, nếu mà sau 5 ngày không có ai gọi điện cho mình thì kết quả sẽ là âm tính. Còn nếu mà có người gọi điện cho mình thông báo á, thì kết quả sẽ là dương tính. Nhưng mà sau 5 ngày, tức là ngày hôm nay là ngày cách ly thứ 11, thì thật ra là 6 ngày lận, thì kết quả bây giờ của mình đó chính là âm tính. Yeah! Má ơi, mừng Tết lớn luôn á. Yeah! À quên nói với các bạn, thì sau khi mà biết kết quả xét nghiệm âm tính thì tụi mình đã quyết định là đón gấu về. Thì cái react cảm giác đầu tiên mà khi mà bé gấu nó gặp lại tụi mình như thế nào thì các bạn có thể xem đoạn clip này. Các bạn ơi, tối nay thì sẽ có một điều rất là đặc biệt. Tối nay thì nói chung là bà Sinh chắc chắn là rất là mừng, thì mình cũng rất là mừng luôn. Tối nay sẽ có sự xuất hiện của bé gấu. Các bạn ơi, gấu trước mặt kìa. Ai vậy, ai vậy? Ai nè. Ui trời ơi, bao lâu rồi? Ở với mình ở một tuần mà tròn ra te. Ôi trời. Ôi má lôi nhồi kìa. Ôi trời, mừng quá. Mình biết là bữa giờ có rất là nhiều bạn thắc mắc hỏi mình là sau mình 14 ngày cách ly ở nhà, nhưng trên YouTube của mình vẫn có một số video khi mà đi du lịch Đà Nẵng. Thì thật ra là những video đó mình đã quay từ trước rồi. Cụ thể quay ngày nào thì để mình cho các bạn xem nha. Thì mình bắt đầu đi Đà Nẵng vào ngày 24 và 25 tây tháng 7. Thật ra thì mình ở Đà Nẵng có 2 ngày này à. Khi mà vừa ra tới Đà Nẵng bay vào ngày 24 á, thì mình đọc ở trên mạng thì mình thấy là thông báo có người vừa bị nhiễm Covid. Thật ra cái chuyến này mình đi á, là định đi trong vòng tới gần 1 tuần lận. Nhưng mà khi mà vừa nghe tin là có người bệnh á, thì tụi mình chỉ ở Bà Nà Hills, sau đó ở khách sạn Sheraton vào ngày 25. Khi mà biết tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp á, là tụi mình phải lập tức là ra bến xe rồi bắt xe về ngay Sài Gòn liền à. Tức là tụi mình ở Đà Nẵng chỉ có 2 ngày thôi. Thì 2 ngày đó thì các bạn cũng có thể thấy là mình quay clip ở Đà Nẵng rất là ít cho các bạn xem. Khi mà 14 ngày cách ly ở nhà thì mình vô tình đọc được một số tin tức mà mình thấy là khá là đáng buồn. Thì một số tin tức đó cụ thể là gì? Đó là về chủ đề kỳ thị những người đã từng đi du lịch đến Đà Nẵng và những người Đà Nẵng. Mình thấy thật ra đây là một cái vấn đề mà thật ra thì khi mà bị nhiễm Covid hoặc là đi về từ vùng dịch á, là không có ai muốn đâu. Đặc biệt là những người Việt Nam như chúng ta. Chứ những người mà đi du lịch á, chủ muốn là thứ nhất là để vui chơi giải trí sau những thời gian học tập là làm việc mệt mỏi. Trong giai đoạn hè thì dĩ nhiên là chúng ta sẽ có nhu cầu đi du lịch rồi. Và khi mà đi du lịch thì chúng ta sử dụng tiền để chi tiêu đồ này nọ. Thì nó cũng là một cái hành động để kích cầu du lịch cho du lịch Việt Nam phát triển. Nếu mà du lịch Việt Nam không phát triển thì những người làm ngành du lịch lấy tiền đâu mà sống, kinh tế Việt Nam đâu mà phát triển đâu, đúng không? Thì các bạn chỉ cần search cái từ khóa này thôi, kỳ thị người Đà Nẵng, thì các bạn có thể thấy là có rất là nhiều bài báo nói về vấn đề này. Những cái bạn mà đăng clip giễu cợt kỳ thị người Đà Nẵng á, thì mình thấy là thật ra đây là những cái trò đùa mà phải nói là nó kém duyên vô cùng luôn. Nhiều bạn nghĩ là chỉ đăng clip up TikTok đồ quay đùa chơi cho vui thôi, nhưng mà các bạn không có nghĩ là tới sâu xa rồi này nọ như thế nào hết. Thì mình nghĩ là đây là một cái hành động mà đáng lên án và phê phán, và các bạn tuyệt đối đừng nên làm theo nha. Vui có chừng, dừng đúng lúc.
Má tôi to cái clip này mà cương tức luôn á mọi người. Tự nhiên là hỏi em đến từ đâu với bắt tay, cái em đến từ Đà Nẵng, cái không dám bắt tay rồi xong không hiểu. Má còn đuổi người ta ra rồi tùm lum nữa. Tuy là mình biết là mấy cái clip này chỉ nói chung là mục đích giải trí chơi cho vui thôi, nhưng mà tại sao phải làm vậy đúng không? Có nhiều bạn comment hỏi mình là sao mình đi từ vùng dịch Đà Nẵng về mà mình không phải đi cách ly tập trung mà mình chỉ cách ly ở nhà. Thì các bạn có thể xem cái bức hình này. Thì cái bức hình này sẽ phân loại ra là bạn nào là bị F0, F1, F2, F3. Thì mình và những thành viên trong gia đình mình á, là có chuyến đi đến Đà Nẵng, nhưng mà tụi mình không có tiếp xúc với bất kỳ ca bệnh nào, nên trường hợp của tụi mình á, là phải cách ly tại nhà và không cần phải cách ly tập trung. Thì các bạn coi bức hình này thì các bạn cũng rõ là tại sao tụi mình bị cách ly tại nhà, đúng không? Tiếp đến là một chủ đề mà mình biết là có rất là nhiều quan tâm ở thời điểm hiện tại, đó chính là cách phòng ngừa Covid-19. Đây, các bạn nào mà muốn biết cách phòng chống virus corona hay còn gọi là Covid-19 á, thì các bạn chỉ cần gõ lên trên Google thì các bạn sẽ thấy là có một cái hướng dẫn rất là cụ thể. Thì đây là một cái bài viết của trang chính phủ luôn. Thì các bạn thấy tên miền mà .government á, là biết là cái trang này của chính phủ rồi. Thì các bạn có thể thấy là ở đây nó sẽ có 3 phần, bao gồm là triệu chứng nè, biện pháp phòng ngừa và cách điều trị. Thì mình nghĩ là triệu chứng thì chắc là ai cũng biết rồi đúng không? Nếu mà bạn nào chưa biết thì các bạn có thể lên Google search một phát là nó ra luôn, hình ảnh rất là rõ nét. Ngoài ra thì ở đây là biện pháp phòng ngừa nè. Phòng ngừa thì các bạn chú ý cho mình 3 điều đặc biệt quan trọng. Nhớ là phải lúc nào ra đường cũng phải đeo khẩu trang, rửa tay sạch sẽ và giữ khoảng cách an toàn. Nếu mà các bạn đeo khẩu trang rồi á, thì các bạn nên ra đường thì vẫn giữ khoảng cách an toàn. Tối thiểu là 2 mét nha. Nhớ nha, tối thiểu là 2 mét khi mà đứng từ người này đến người khác. Hoặc là những bạn nào mà đi ở trong thang máy á, khi mà không giữ khoảng cách được thì các bạn nên đeo khẩu trang thật là kín và đừng nói chuyện với ai hết. Ngoài ra thì khi mà search như vậy á, thì các bạn có thể thấy là cái phần bên cái phía tay phải của mình thì ở đây nó sẽ hiện lên là số ca nhiễm bệnh của nước Việt Nam nè, hoặc là ở cái nơi mà mình đang ở. Ví dụ như mình đang ở thành phố Hồ Chí Minh đi, thì cái Google này rất là thông minh, biết vị trí của mình và thấy là thành phố Hồ Chí Minh đang có 70 ca nhiễm, nhưng mà trong đó thì 62 ca đã được bình phục rồi. Hoặc là Việt Nam đang có 717 ca nhiễm thì đã bình phục 381 ca, số ca tử vong là 9 ca. Thì những cái thông tin này rất là cụ thể luôn, các bạn có thể tìm ở trên Google nha. Ngoài ra thì cách phòng ngừa đã được Bộ Y tế và Chính phủ viết một cách rất là cụ thể, thì các bạn có thể đọc ở đây và làm theo. Thì đó, các bạn có thể thấy là đây là một cái thông tin được ghi rất là cụ thể ở trên Google. Chỉ cần các bạn search một phát thôi là nó sẽ ra. Và đặc biệt nha, có hình minh họa nữa luôn đó các bạn. Đây thì cái trang web này là cái trang web của Bộ Y tế nha. Các bạn có thể vào đây để tham khảo và cập nhật tình hình Covid mỗi ngày. Đó, số ca nhiễm ở Đà Nẵng, số ca nhiễm ở Hà Nội, số ca nhiễm ở Hồ Chí Minh. Thì trên đây nói chung là tất tần tật nhà nước, chính phủ chúng ta và Bộ Y tế đã làm việc rất là cụ thể. Các bạn chỉ cần coi, nắm bắt thông tin và áp dụng theo, như vậy là được. Vậy câu hỏi đặt ra là những người trẻ, những người dân Việt Nam bây giờ phải làm gì để bảo vệ và đặc biệt tiêu diệt cái bọn giặc mà Covid này? Thì cũng có cách dành cho các bạn luôn. Thì những bạn nào có điện thoại đó, thì bạn hãy tải ngay một cái app có tên là Bluezone này. Thì đây là một cái app được Bộ Y tế và Chính phủ khuyên dùng. Khi mà sử dụng cái app này thì ứng dụng nó sẽ cảnh báo bạn nếu mà bạn tiếp xúc gần với người nhiễm Covid-19, và nó sẽ có thể giúp bạn là bảo vệ cộng đồng nữa. Bảo vệ bằng cách nào? Mình biết là có rất là nhiều bạn thắc mắc đúng không? Thì để mình kéo xuống đây để cho các bạn coi nha. Thì đây là cái quy trình của cái hoạt động của cái app này. Các bạn có thể đọc chi tiết ở trên địa chỉ luzon.government.vn. Ngoài ra thì thời điểm bây giờ là thời điểm mà cả nước đang toàn tâm hiệp lực chống dịch cùng với lại đội ngũ y bác sĩ. Nên lời khuyên của mình dành cho các bạn là những bạn nào mà không có việc gì đó quá quan trọng thì các bạn nên gọi là ở nhà nhằm để bảo vệ bản thân mình và người khác.
Thật ra thì mình chỉ còn vài ngày nữa thôi là mình có thể được ra đường. Nhưng mà mình nghĩ là trong thời gian sắp tới, khi mà hết 14 ngày cách ly á, thì mình vẫn tiếp tục là ở nhà nhằm để bảo vệ bản thân, sức khỏe của mình cũng như là sức khỏe của cộng đồng. Tại vì nếu mà bây giờ đi ra đường nhiều quá thì có thể là lỡ đi một người nào đó bị nhiễm lây cho mình, hoặc là mình gặp một cái người nào đó lây cho người ta đi, thì rất là nhiều người sẽ bị lây nhiễm. Thì mình nghĩ là chúng ta chỉ nên ra đường khi mà một cái trường hợp nào đó thật sự cần thiết. Còn đối với những trường hợp mà đi làm á, thì mình nghĩ là chắc là một thời gian tới, khi mà nếu mà dịch vẫn chưa được kiểm soát, thì mình nghĩ là chắc là bên chính phủ cũng sẽ có một cái quyết định yêu cầu mọi người là giãn cách xã hội hoặc là work from home. Thì hiện tại mình biết là có một số bạn bè mình ở một số công ty đã cho nhân viên của họ làm việc tại nhà, work from home rồi. Và đặc biệt là cái nghề YouTube này của tụi mình á, thì các bạn cũng có thể thấy là nếu mà không đi ra đường review vân vân gì đó, thì tụi mình vẫn có thể là ngồi ở nhà quay những cái clip ngồi nói chuyện cho các bạn xem, hoặc là edit video gì đó, thì công việc của mình vẫn có thể work from home được. Thật ra là mình cảm thấy là mình may mắn không bị ảnh hưởng nhiều bởi cái đợt dịch này. Và câu hỏi cuối cùng đó là cách ly ở nhà thì làm gì để không bị stress? Thì mình biết là sẽ có rất là nhiều bạn trải qua cái giai đoạn cách ly trong đợt dịch tháng 4, tháng 5. Thì các bạn cũng gặp rất là nhiều cái trường hợp này. Khi mà ở nhà chúng ta chỉ không biết làm gì, rồi đi tới đi lui, một ngày chỉ đối mặt với lại 4 bức tường. Thì để mình thử phỏng vấn anh Đích Lép coi anh có những cái bí quyết gì mà giúp cho các bạn sẽ ở nhà nhưng vẫn không bị stress không? Anh Lép ơi! Anh Lép, bây giờ anh muốn hỏi em là bây giờ mình cách ly ở nhà thì chắc chắn là mình chỉ gặp bao nhiêu đây con người thôi. Thì bây giờ mình nên làm gì để không bị stress? Đầu tiên là thứ mà mình với anh Chuối vẫn đảm bảo được là cái lịch sinh hoạt bình thường của tụi mình. Đó là 5 giờ rưỡi sáng tụi mình sẽ dẫn anh Chuối thì dẫn bé Gấu, mình thì dẫn bé Cáo, bé Súp á đi dạo. Sau đó về tụi mình sẽ tập thể dục và ăn đảm bảo một ngày 3 bữa chứ không được bỏ bữa nha mọi người. Ở nhà nhưng vẫn có thể rèn luyện thể dục thể thao bình thường. Đúng rồi, mọi người chỉ việc kiếm những cái bài tập ở nhà, mọi người search là workout at home là sẽ có. Thì khi mà tập về nói chung là nó cũng xả stress rất là nhiều. Rồi. Xả xong rồi sẽ mệt đúng không? Mệt thì sẽ làm gì? Mệt sẽ đi ngủ. Không, nhưng mà các bạn đừng có bi quan. Ngoài ra thì chúng ta còn những cái tivi nè, máy tính nè, điện thoại nè. Chúng ta có thể xem phim, chơi game, nghe nhạc giải trí. Đó, nói chung là nhà mình có rất là nhiều đồ chơi. Và mình nghĩ là các bạn cũng sẽ qua được cái đợt dịch này thôi. Và mình chúc là các bạn sẽ luôn khỏe mạnh để chiến đấu với đợt dịch này nha. Chiến đấu đánh bại cái con Covid này ra khỏi đất nước Việt Nam. Và điều cuối cùng mình muốn nói ở trong video này, đó chính là mình muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến đội ngũ y bác sĩ, những y tá, điều dưỡng, những người đang phục vụ trong tuyến đầu để chống dịch Covid. Bởi vì nếu mà không có những người này thì các bạn có thể tưởng tượng đất nước chúng ta bây giờ đang giống như là tình hình ở châu Âu, châu Mỹ vậy, đang dịch bùng phát rất là nhiều. Phải nói là phải nhờ công sức của họ, những người anh hùng thầm lặng luôn hàng đêm hàng ngày chống dịch Covid. Chúc cho họ và những người thân của họ mãi luôn khỏe mạnh và hạnh phúc. Và mình luôn tự hào là người Việt Nam.